Khoảng 13,5 tỷ năm trước, vụ nổ Big Bang mang theo vật chất, năng lượng, thời gian và không gian vào vũ trụ. Khoảng 300.000 năm sau, vật chất và năng lượng hợp nhất thành nguyên tử, sau đó kết hợp thành phân tử. Khoảng 3,8 tỷ năm trước, một số phân tử kết hợp với nhau để tạo thành các sinh vật trên trái đất. Khoảng 6 triệu năm trước, những dấu vết của giống người vượn đã xuất hiện. Người tiền sử đầu tiên xuất hiện ở châu Phi cách đây 2,5 triệu năm. Khoảng 100.000 năm trước, có ít nhất 6 loài người cùng chung sống trên trái đất. Họ trông giống như người tinh khôn chúng ta, đặc biệt là người Neanderthal, với bộ não lớn và di chuyển bằng hai chân. Nhưng sau cùng thì Homo sapiens, người tinh khôn chúng ta, mới là giống loài sống sót qua chọn lọc tự nhiên và tồn tại đến ngày hôm nay. Những người Homo sapiens đầu tiên xuất hiện ở Đông Phi khoảng 200.000 năm trước, nhưng chỉ bắt đầu bước ra ngoài châu Phi 130.000 năm sau đó. Đây cũng là thời điểm bắt đầu lịch sử loài người, được sử gia Harari xếp thành 3 cuộc cách mạng then chốt. Đó là cách mạng nhận thức 70.000 năm trước, cách mạng nông nghiệp 12.000 năm trước và cách mạng khoa học 500 năm trước. Những cuộc cách mạng này đã trao quyền cho con người làm điều mà không một dạng sinh vật sống nào khác làm được. Đó là tạo ra và kết nối những ý tưởng không tồn tại trên thực tế như tư tưởng tôn giáo, chủ nghĩa tư bản, chính trị. Những ý tưởng này đã giúp loài người vượt qua chọn lọc tự nhiên và đứng đầu chuỗi thức ăn. Cuộc cách mạng đầu tiên đó là cuộc cách mạng về nhận thức. Tại sao người tinh khôn đột nhiên xuất hiện khắp hành tinh khi mà tổ tiên của chúng ta lại không làm như vậy sau hàng triệu năm? Harry cho rằng đó là nhờ vào ngôn ngữ của chúng ta. Chúng ta là loài người duy nhất có thể tưởng tượng và giao tiếp về những thứ không tồn tại. Một con vượn nó có thể truyền đạt cho một con vượn khác rằng có một con sư tử ở bên kia sông. Nhưng chỉ có một con người tinh khôn mới có thể tưởng tượng và truyền đạt rằng sư tử là thần hộ mệnh của bộ tộc của mình. Điều này giải phóng chúng ta để rồi chúng ta phát minh ra triết học, tôn giáo, mạng lưới thương mại và thể chế chính trị. Những thần thoại và đức tin của chúng ta, ví dụ như Chúa Trời, vinh quang của Tổ quốc, nhân quyền, vân vân và vân vân, cũng cho phép chúng ta có được một số lượng lớn những người xa lạ làm việc cùng với nhau theo những cách thức mà những loài khác không thể nào có được. Cuộc cách mạng này cũng có thể là nguyên nhân tạo ra sự tuyệt chủng của những giống loài người khác. Vì sao họ lại bị tuyệt chủng mà nhánh của chúng ta vẫn còn tồn tại? Phải chăng do có những căn bệnh truyền nhiễm nào đó hoặc hoàn cảnh khắc nghiệt đã làm cho họ bị tuyệt chủng? Hay bởi vì những con người tiên tiến và thượng đẳng chúng ta đã tiêu diệt những con người kém phát triển đó? Đây vẫn là một câu hỏi lớn của lịch sử loài người. Cuộc cách mạng thứ hai đó là cuộc cách mạng về nông nghiệp. Khoảng 10.000 năm trước trong lịch sử loài người, chúng ta đã hoàn thành quá trình chuyển đổi từ săn bắt hái lượm sang định cư lâu dài trong các trang trại. Làm nông nghiệp được cho là đã mang lại cho chúng ta một cuộc sống tốt đẹp hơn. Nhưng Harari lại gọi đó là cuộc cách mạng sai lầm trong lịch sử của loài người. Thật vậy, nông nghiệp mang đến cho chúng ta nhiều thức ăn hơn trên một đơn vị diện tích, nhưng lại kém dinh dưỡng hơn khi mà nguồn thức ăn không còn được phong phú so với việc săn bắt hái lượm. Nhiều bệnh truyền nhiễm hơn khi chúng ta sống tập trung và phải chung sống gần với gia súc và gia cầm. Thời gian làm việc lâu hơn và cuộc sống khó khăn hơn cho người tinh khôn và các động vật khác. Đây cũng là thời điểm hình thành nên giai cấp xã hội, ví dụ như giai cấp nông dân và giai cấp quý tộc. Những đế chế hùng mạnh và tín ngưỡng cũng bắt nguồn từ đây. Cuộc cách mạng thứ ba đó là cuộc cách mạng về khoa học. Kể từ cuộc cách mạng nhận thức, con người đã tìm cách để hiểu biết về vũ trụ. Tuy nhiên, khoa học đã mang lại một bước tiến vượt bậc vì nó thừa nhận rằng bất kỳ giả định nào cũng có thể bị chứng minh là sai. Lịch sử của loài người đã chứng kiến nhiều lần khoa học đã chiến thắng thần linh. Ví dụ như tia sét được cho là dấu hiệu cho thấy các vị thần đang nổi giận, cho đến khi Benjamin Franklin bác bỏ nó bằng các cuộc thu lôi. Suy dinh dưỡng, bệnh tật và thậm chí là tử vong giờ đấy được coi là những vấn đề cần được khoa học giải quyết, chứ không phải là ý muốn của Chúa. Tuy nhiên, lịch sử cho thấy khoa học phát huy tối đa khả năng khi đi cùng với chủ nghĩa đế quốc và tư bản. Minh chứng gần nhất là hai cuộc thế chiến của thế kỷ 20 với sự ra đời của hàng loạt thứ vũ khí chết chóc. Và với vũ khí hạt nhân với mức sát thương ở quy mô khủng khiếp, thì cuộc cách mạng khoa học cũng rất có thể sẽ đặt dấu chấm hết cho lịch sử loài người. Như vậy, trong chưa đầy 50.000 năm, 3 cuộc cách mạng đã mang đến nhiều sự thay đổi trong lịch sử loài người với những ý tưởng, hệ tư tưởng và trật tự xã hội. Những cuộc cách mạng này đã phần nào đưa loài người tinh khôn chúng ta thống trị hành tinh, nhưng nó cũng để lại vô số câu hỏi cần được trả lời. Giai đoạn tiếp theo của lịch sử loài người có thể sẽ không chỉ liên quan đến những thay đổi về sinh học và công nghệ, mà còn có thể là cả những thay đổi về ý thức và bản sắc của con người. Bạn có đoán biết được điều gì sẽ xảy ra trong cuộc đại cách mạng lần thứ tư trong lịch sử loài người hay không? Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy nhấn like, subscribe để theo dõi những video sắp tới của CVzones nhé.